Giờ là bật nè, bấm vô cái này nè, nhấc đúp 2 cái. Đó, nó lên này đó. Chế độ này là cắt theo kích thước mình đặt ở trên này. Còn cái này là mình cắt lẻ như hôm qua anh nói á. Thì cái này mình mấy tấm thì mình nhập vô đây mấy lần. Ví dụ có 6 tấm thì nhập 6 lần cho anh. Thấy không? Rồi điền kích thước vô. Còn nếu xóa nó đây. Nhà kích thước giống nhau với nó tự động nó điều chỉnh kích thước cho em. Còn không thì em xóa đi. Đó, không xài để xóa. Nhưng mà thường ta sẽ dùng cái chế độ này nè. Đó, mình đặt kích thước đây rồi, xong rồi mình sẽ bấm mo quyết nè. Bấm mo quyết là cái bàn nó di chuyển cho đúng cái thước này với thước này giống nhau là được. Mo quyết là con số này nè, con số này giống nhau. Còn cái chỗ này trim x tức là trim phía bên trái, trim y tức là trim phía đầu bên kia. Sau khi chạy chọn xong rồi bấm ring là máy chạy rồi, bấm stop là máy dừng. Nếu mà có sự cố ấn stop thì ấn nút em stop là máy dừng. Cái chế độ này nè, auto fix nè, là nó chạy lặp lại liên tục. Chuyển sang chế độ chạy liên tục. Nếu mà chạy liên tục thì bấm vào cái đó. Sau khi đó rồi ấn cái ring là nó cứ thế nó chạy thôi. Còn nếu bấm vào cái nút này á, bấm nút như handwell click nè, thì phải kết hợp với cái này mới chạy được. Chuyển sang chế độ bằng tay. Cái chế độ lương này nó chỉ cắt có một tấm một thôi nha, nó không có chạy lặp lại được. Đúng rồi, cái này là điều khiển chế độ bằng tay. Cắt thử một tấm thôi chứ không có chạy liên tục được đâu.